Bây giờ chúng ta có một quy cách rất là đặc biệt. Anh khối cần có mặt tại Việt Nam, nhưng mà anh gặp ai tới đây để giúp chúng ta biết cái để kinh doanh về Nu Skin. Chúng ta cần nghe về sản phẩm, nghe về cơ hội, những bước để thành công. Và bây giờ chúng ta có một người mà có thành công rất nhiều năm rồi, người mà có thành công như nhất với Nu Skin. Anh có hơn 500 người đại lý phân phối cho mạng của anh, và anh có kinh doanh trong 53 quốc gia rồi. Thị trường Việt Nam là thị trường 53, thì nên hãy nghe những điều em này sắp nói thôi. Nếu các bạn muốn thành công với Nu Skin ở tại Việt Nam, chắc chắn những điều em này sẽ chia sẻ sẽ giúp tất cả chúng ta thành công. Anh có team lead hơn 19 năm rồi, có tích lũy hơn 20 triệu đô Mỹ với Nu Skin, hơn 20 triệu. Và kinh nghiệm của anh sẽ giúp các anh chị thành công với Nu Skin. Xin mời võ tay ra lên, hét lên cho anh Mr. Nathan Ritz. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Cảm ơn các bạn về lời động viên và hồi nãy rất là vui. Alright, what we're going to do now is we're going to talk about compensation plan. Ok, tất cả mình cần làm bây giờ mình sẽ nói về sơ đồ trả thưởng. Okay, and while we get that projector up and running so we can show you the slides, we're going to talk about two key words. Và trước khi mà cái máy này mà nó mở lên, chúng ta sẽ nói về hai cái điểm chính của ngày hôm nay. Alright, everybody have your notes out. You ready? Mọi người là sẵn sàng giấy viết chưa ạ? Everybody's cell phones turned off. Điện thoại mọi người tắt hết chưa? Okay. And if there's any open seats and you want to move forward, then do so. Và nếu trên này có rất là nhiều ghế trống trên này, các bạn ở phía dưới kia các bạn muốn ngồi gần người triệu phú, bạn lên trên set này ngồi đi. Lên set trên này ngồi nè. Yeah, there's lots of empty seats, so if they've left, they're toast. Just take their chair. Người nào mà đi rồi thì kệ họ xui rồi. Okay. All right, what we're going to do today is this is going to be very interactive, and I'm going to have you help me understand this concept. All right, so two keywords in network marketing. Có hai từ chìa khóa trong ngành network marketing. The first keyword is freedom. Cái từ chìa khóa đầu tiên đó là tự do. Why is that a keyword? Thế tại sao đó là từ mấu chốt chúng ta, là từ chìa khóa chúng ta? Because whether you know it or not, that is the reason that you will build a business in Nu Skin. Thì không cần biết là bạn có biết hay không, nhưng tự do chính là cái lý do bạn tham gia và xây dựng doanh nghiệp của bạn với Nu Skin. Nu Skin has amazing products, that's for sure. Nu Skin sản phẩm rất là tuyệt vời, điều chắc chắn rồi. And Nu Skin's humanitarian work with Nourish the Children and Force for Good are amazing. Bên cạnh đó cái việc Nu Skin họ còn giúp đỡ, họ còn chăm sóc những trẻ em gặp hoàn cảnh khó khăn, cái điều đó cũng rất là tuyệt vời luôn. But they're not enough to drive you to go all the way to the top to Team Elite. Nhưng mà nó chưa đủ động lực để bạn có thể đi hết chặng đường thành các bậc là Team Elite. The only thing that will make you go to the top, that will keep you moving when you're discouraged, when you don't think there's any hope. Và cái yếu tố duy nhất khi bạn tiếp tục đi trên con đường khó khăn này, ngay khi bạn tuyệt vọng, khi bạn không biết phải làm gì, ngay khi bạn rất là stress, is the freedom, the lifestyle that you will enjoy when you finally get there. Đó chính là cái sự tự do, đó chính là phong cách sống, đó chính là những điều mà tất cả những thành công họ có được khi bạn có mặt ở trên đỉnh cao của sự thành công. People may love the galvanic spa, they may love transformation. Một số người rất là thích sản phẩm Galvanic Spa, một số người khác rất thích sản phẩm về Transformation. But that's not going to drive you to Team Elite. Nhưng mà điều đó không có đủ để bạn đạt cái bậc Team Elite. I mean, what's going to keep you going when people tell you no, or they told Charlie, you're stupid, you know, for making your mind up to do Nu Skin. Điều gì xảy ra nếu như một người đó làm cho bạn mất cái động lực làm việc của mình, họ sẽ nói với bạn những câu tiêu cực khiến cho bạn không đủ nghị lực để làm việc nữa. Right? What's going to keep you moving ahead through all the obstacles, through the problems, so that you achieve your goals, your dreams in Nu Skin? Điều gì sẽ khiến cho bạn tiếp tục đi qua vượt tất cả những khó khăn trở ngại của mình, đạt được những điều tuyệt vời nhất, thành công nhất của Nu Skin? The only thing big enough to do that
is that burning desire in your heart that you want to be free. Cái điều duy nhất làm được đó chính là cái mục tiêu cháy bỏng, cái niềm khát khao cháy bỏng trong người của bạn để khiến cho bạn muốn được tự do. And the key with freedom is that freedom's never free. Và một những điều nữa là cái chìa khóa được bạn ở trong sự tự do là tự do thực chất là không bao giờ tự do. Freedom always comes at a really big price. Và đó tự do là một cái giá rất là lớn. And it's like the song, the famous song says that gets played so many times. You know, we're talking about freedom. Bạn có biết là có một cái bài hát rất là We're nổi talking tiếng. about freedom. Đó là chúng ta đang nói về freedom, chúng ta đang nói về freedom là tự do đó, ta nói về tự do, ta nói về tự do. And the words say you have to fight for the right to have freedom. Và bạn phải chiến đấu hết mình vì cái quyền được tự do. And in your life and in your new skin career, you're going to have to fight for the right. Và trong cuộc sống của bạn, trong cuộc đời của bạn, trong công việc new skin của bạn, bạn phải chiến đấu hết mình vì cái quyền được tự do. Okay? Most of that fight happens right between your own ears. It's in your own head. Và hầu hết tất cả những cái vấn đề chiến đấu đó, những sự chiến đấu khủng khiếp đó, nó xảy ra ở trong giai đoạn là giữa cái tai bạn và cái não của bạn. And that's why when you 100% commit yourself to being successful here, then most of the fight's over. Chính vì vậy khi bạn hoàn toàn cam kết 100% công việc new skin này thì khi đó là trận chiến bắt đầu kết thúc. When you've really recruited yourself, that's the most important person to recruit is you, right? Và khi bạn bảo trợ được chính bản thân của mình, bản thân của bạn chính là cái người quan trọng nhất và cũng là cái người khó nhất để bảo trợ và thuyết phục. Once you've done that, then it's really downhill from there. You just kind of keep moving. It's not as hard. Và khi mà bạn làm được việc đó rồi, khi bạn làm được rồi thì tất cả công việc nó rất dễ như là đi xuống dốc vậy đó, dễ cả. Why do you have to fight for the right to have freedom? Thế Why? tại sao bạn phải chiến đấu hết mình vì cái quyền được tự do? Tại sao? Because each one of us in this room are creatures of habit. Bởi vì tất cả mọi người trong phòng này đó là sinh vật, sinh linh của những cái thói quen. We're either made free by our habits or we're enslaved by our habits. Chúng ta có thể tự do bởi vì những cái thói quen của mình, hoặc là chúng ta có thể nô lệ của những thói quen của mình. And that's why when you're new in a business like this, like New Skin, you have to, for the next month, you have to fight to change. You got to make yourself talk to people every day. Và chính vì vậy khi bạn là người mới trong việc kinh doanh này, cái tháng tiếp theo bạn phải chiến đấu bằng cái việc bạn ra ngoài, bạn nói với người mới về cái dự án New Skin này. Okay? You have to change your lifestyle to a New Skin lifestyle. Bạn phải thay đổi cái phong cách sống của bạn thành phong cách sống New Skin. You have to change the way you think and the way you look at other people. Bạn phải thay đổi cái cách bạn nhìn, thay đổi cái cách bạn sống với người khác. And if you don't do that, you'll slip right back into your old habits, your old way of life. Và nếu bạn không làm điều đó thì bạn lại quay ngược trở về cuộc sống trước kia của mình. And you'll just miss it. You'll miss the whole New Skin opportunity. Và đó nghĩa là bạn mất đi hoàn toàn, bạn bỏ lỡ hoàn toàn cái dự án New Skin này. So when those challenges and obstacles come up, that's when you got to fight through them. Và khi mà khó khăn, khi mà trở ngại đứng trước mặt bạn, đó chính là lúc cái giai đoạn bạn phải chiến đấu cho mình. And piece by piece and day by day and week by week, you'll become a different person. Và mỗi ngày trôi qua, mỗi tuần trôi qua, thời gian trôi qua, bạn thành người khác. You'll be more happy. Bạn sẽ vui vẻ hơn. You'll be more confident. Bạn sẽ tự tin hơn. You'll be excited about your future. Bạn sẽ hưng phấn hơn về tương lai của bạn. And you'll start to see the vision of what your life can be. Và bắt đầu bạn nhìn thấy được cái tầm nhìn tương lai của bạn, tương lai bạn sẽ như thế nào. Every person in this room has the capability to do this. Mỗi một người trong phòng này đều hoàn toàn có khả năng làm được điều đó. You're the only one who can determine if you will do this. Bạn là người duy nhất có thể quyết định được là liệu bạn có làm được nó hay không. Okay? All right, so freedom is the first key word. It's the only thing that's going to drive you to the top. Ok, tự do chính là cái chìa khóa đầu tiên. Tự do chính là yếu tố duy nhất khiến bạn vượt qua hết tất cả những trở ngại và khó khăn để đạt được mục tiêu của mình. And we have another key word, number 2. Có từ chìa khóa thứ hai. This key word is how you get freedom. Cái chìa khóa, từ chìa khóa này là làm cách nào để có được tự do. Okay, so freedom's number 1. That's why we do it. Đúng rồi.
Tự do là lý do đầu tiên tại sao mình làm cái việc này. And number two is duplication. Và thứ hai, làm cái nào đều điều đó ta phải sao chép. Our next speaker, Kenton Worthington, who will close the event today, is going to talk about duplication as well as some other key principles of the business. Cái người khách tiếp theo chúng ta ngày hôm nay chính là anh Kenton Worthington sẽ nói về cái việc sao chép này và cái lý do gì khiến thành công như vậy, cái hệ thống như này giúp bạn như thế nào. So I'm not going to spend a lot of time discussing duplication because he will do that, but I'm going to show you through the compensation plan how duplication makes you free. Thì tôi sẽ không dành nhiều thời gian của tôi để nói về việc sao chép, bởi vì ảnh là người rất tuyệt vời trong vấn đề nói về sao chép. Chúng ta sẽ thông qua vấn đề sao chép, mình thông qua sổ trả thưởng để mình biết rằng cái việc sao chép này nó hấp dẫn và nó quan trọng cho các All bạn. right, this is where we go interactive. You ready? Ok, lúc hấp dẫn là lúc tập trung nè, bạn sẵn sàng chưa? It's kind of like when you're a pilot, you go, okay, this is when we're going supersonic. Kiểu như là bây giờ đây chuẩn bị thời kỳ của mình, chuẩn bị là lên máy bay mình lái tốc độ siêu nhanh rồi đó. We're Tập going trung cao độ nha. supersonic right now. You ready? Sẵn sàng chưa? Everybody get a piece of paper out that's a blank piece of paper. Mọi người lấy một tờ giấy trắng. Okay, a blank paper. Everybody get one. Mỗi người một tờ giấy trắng, mỗi người lấy một tờ giấy trắng đi. Because you're going to want to draw this graph on this piece of paper. Bởi bạn sẽ muốn vẽ cái hình này xuống tờ giấy trắng đó nè. And here's what I want you to do. Vậy thì tôi muốn bạn làm. I want you to put two lines down your paper. All right? Tôi muốn bạn vẽ xuống Draw one 3 line there and one line here. hai cái đường trên tờ giấy trắng đó, hai cái đường thẳng. Song Divide song. that paper into three parts. Bạn chia tờ giấy thành 3 phần. Okay? Yeah, and it's better to do a landscape instead of portrait, right? Turn your paper. Tốt nhất là bạn nên vẽ nó theo hàng ngang. Tốt nhất là quen cuốn tập của bạn, cuốn sách của bạn theo hàng ngang đó, thì bạn sẽ làm nó đủ hơn. I'm going to teach you how to draw the compensation plan. Tức là bạn sẽ làm như thế này nè, vẽ xuống. And every one of you must learn to do this if you're going to go to the top. Và tất cả mọi bạn ở đây đều phải học cái cách làm như thế này nếu bạn muốn thành công cao độ. Okay? I don't know how many times I have drawn the compensation plan in my 23 years, but I've done it a lot of times. Không biết là trong quá trình làm việc 23 năm vừa rồi tôi vẽ cái này biết bao nhiêu lần thì mình nhớ là rất nhiều lần rồi đó. I did it twice yesterday. Ngày hôm qua ngày vẽ 2 lần. Okay? So add two more. Yesterday, right? We're going to do one more today, right now. Bây giờ vẽ thêm cái nữa ngày hôm nay. So most of you know that I'm part of the $20 million circle with Nu Skin, right? Rất nhiều bạn hay biết là tôi là trong nhóm người đạt được 20 So that triệu đô means- của Nu Skin này. Nu Skin's paid me at least $20 million. Nghĩa là Nu Skin trả tôi ít nhất là 20 triệu đô. And I went back after about 10 years in the business and I tried to estimate how many times I'd drawn the compensation plan for people. Và tôi bây giờ nhớ lại là 20 năm trước, hơn 20 năm trước tôi vẽ cái này ra bao nhiêu lần rồi. And I figured out I'd done it at least 10,000 times. Và tôi nhớ lại là tôi làm ít nhất là 10.000 lần rồi. And then I divided 10,000 into $20 million. Bây giờ mình lấy 2 triệu mình chia cho 10.000 lần đi. And I figured out that Nu Skin paid me $20,000 every time I drew the plan. Tôi nhớ là mỗi lần tôi vẽ cái hình ra tôi được 20.000 đô. How many times are you going to draw those two lines if you get paid $20,000? Bạn sẽ vẽ bao nhiêu hình như vậy nếu mỗi lần vẽ được 20.000 đô? Like as many times as you can do it, right? Mỗi lần vẽ được 20.000 đô vẽ được không? Yeah, that's what you want to think about when you're drawing the compensation plan. Đó là cái bạn suy nghĩ mỗi lần bạn vẽ cái hình này. All right, so you got two lines on your paper. Bạn có hai cái hình, hai cái đường dọc chưa? Hai cái đường song song xuống chưa? So here's what we're going to do now. We're going to talk about the front end of the plan. Ok, bây giờ mình sẽ nói về cái phần đầu tiên của sự giải thưởng này. That's the place where everybody starts. We all sign up and become a distributor first. Đó là cái chỗ mà tất cả chúng ta đều bắt đầu hết, tất cả mọi người đều hình thành bắt đầu mọi người đều tham gia là cái chỗ này hết. As a distributor, we have the right to do two things. Là một nhà phân phối thì bạn có quyền được làm hai thứ. Write these down. Viết xuống hai thứ này nha. You have the right to buy product at wholesale direct from Nu Skin. Bạn có quyền được mua sản phẩm với giá thành viên trực tiếp từ Nu Skin. And you can consume it or you can sell it and make a profit. Và bạn có thể bán nó, dùng nó hay bán nó tùy bạn để làm sao có tiền. And number two, you have the right to sponsor other distributors. Cái quyền lợi thứ hai là bạn có cái quyền để bạn bảo trợ thành viên khác. Okay? All right. When you begin to sponsor other distributors, we call them your first line distributors. Và khi bạn bắt đầu bảo trợ một thành viên khác thì cái thành viên khác đó được gọi là người F1 của bạn, người tiền tuyến của bạn. All right, watch closely. So I'm going to go out. I'm going to sign up all these people right here. All you four stand up. Ok, mời bạn bốn bạn đứng dậy hết, bốn bạn đứng dậy. So I sign up four distributors, Ví dụ right? tôi bảo trợ ra bốn cái nhà phân phối này. I'm right here. I'm the sponsor. They're on my front line.
Tất cả những người này tôi đến đây tôi là người bảo trợ, và tất cả họ những người là người tiền tiến của tôi, những người F1 của tôi. They can all order directly from Nu Skin and go get the product themselves. They don't need me to do that. Và những người này thì họ hoàn toàn có khả năng là họ tự đặt hàng cho họ lên công ty, họ tự đặt hàng, không cần thiết tôi làm gì hết. And as long as I'm active with 100 points in my own name every month, Và mình nếu mà miễn là mỗi lần như vậy tôi đã bảo đảm là tôi đặt được cái đơn hàng cá nhân của mình là 100 điểm hàng tháng, then Nu Skin will pay me 5% of all the volume of their orders. thì Nu Skin sẽ trả tôi 5% tất cả những cái đơn hàng nào mà những người F1 của tôi họ đặt với Nu Skin. Okay, let's say that these people sign up all their friends. This whole row, stand up. Ok, bây giờ mời hàng thứ hai đứng lên. Giả sử tất cả những người đời F1 của tôi họ bảo trợ ra đời F2 của tôi. Okay, what level is this row to me? Thế thì theo bạn là cái tầng của họ tầng thứ mấy đối với tôi? Second level, right? Tầng thứ hai đúng không ạ? How much commission do I make as a distributor on my second level? Thế thì bây giờ tầng thứ hai này tôi sẽ có được bao nhiêu hoa hồng từ tầng thứ hai của tôi? How much do you think? Bao nhiêu? Zero? Không có. Are you sure? Chắc không? You're sure? Chắc không? Okay, you're right. Dạ, đúng rồi đó. I don't get paid anything on their orders because I'm just a distributor. Tất cả những người đẹp hai của tôi họ đặt đơn hàng bao nhiêu cũng vậy, tôi không bao giờ được trả 1% nào, bởi vì tôi là nhà phân phối thôi. How do I get paid on their orders? Thế làm cách nào để tôi được trả từ cái đời F2 của tôi? Become an executive, right? Phải trở thành quản trị viên đúng không ạ? How do I become an executive? Thế So làm I cái can thằng get quản trị paid? viên đấy. I have to put in my letter of intent to Nu Skin. Thì mình phải viết một cái đơn là đơn đăng ký thành quản trị viên với Nu Skin. I have a form. I have to fill out the form and I have to submit it to the Nu Skin office so they can start to watch me. Có một cái đơn tôi phải điền gì đó đưa lên công ty để công ty họ trông chừng tôi, họ để mắt với tôi. They start to watch my overall volume of my organization to see if I can qualify to become an executive. Để mà họ có thể chăm sóc tôi, quan sát tôi xem là trong quá trình làm việc tất cả những số tôi đạt ra có đủ để thành quản trị viên hay không. And if I can do 6,000 points total in the first 6 months, then I can become an executive. Và nếu như tôi có thể gọi là trở thành quản trị viên bằng cách là tôi trong vòng 6 tháng liên tục, doanh số nhóm của tôi cộng dồn trong 6 tháng này là 6.000 điểm thì tôi thành quản trị viên. Do I have to wait 6 months? Thế tôi phải chờ 6 tháng không? Do I have to wait 6 months? Tôi phải chờ 6 tháng không ạ? Are you sure? Chắc không? How fast can I become an Thế executive? thì tôi muốn thành quản trị viên nhanh nhất là bao lâu? 1 month. 1 tháng. I can do it by the end of August if I want to. Tôi phải thành quản trị viên vào cuối tháng 8 này nếu như tôi muốn. How would I do that? Là sao tôi làm được? Well, I could go get 6 people, and if they ordered 1,000 points each, then I could be an executive this month. Ví dụ như bây giờ tôi ra ngoài tôi bảo trợ ra 6 bạn, mỗi bạn đặt một đơn hàng là 1.000 điểm, tự nhiên thành quản trị viên tháng này. How many of you were at the meeting Thursday night? Bao nhiêu bạn ở đây vào cái tối thứ năm? Were you Tối there? thứ năm ở White Palace. Did you hear my story I told that night? Bạn có nghe câu chuyện của tôi kể tối ngày I đó không? said the first month in Nu Skin, my check was $547 Tôi nói là cái tháng đầu tiên thu nhập tôi Nu Skin là hơn 500 đô. because I was just a distributor. Bởi vì tôi chỉ là nhà phân phối thôi. I only got paid on my first level. Đừng có trả đơn tầng thứ nhất thôi. But they were bringing in people, Nhưng mà tầng thứ nhất họ mời rất là nhiều người, tầng thứ hai, tầng thứ ba vô. and the second month, how much was my check? Tháng thứ hai thì nhận tôi bao nhiêu? $1,100. 1.100 đô. And I still was only getting paid on my first level. Mà tôi cũng chỉ được từ tầng thứ nhất của tôi thôi. Okay? And the third month, I became an executive, and how much was my check? Và tháng thứ ba thì quản trị viên nhận tôi bao nhiêu ạ? $5,500, third month. 5.500 đô tháng thứ ba. Why? Tại sao? Why did it jump 5 times in 1 month? Tại sao nó nhảy lên 5 lần sau một tháng? Because I got paid on everybody. Bởi vì tôi được trả Not tất just my cả mọi first người. level, I got paid on all my second level's orders to Nu